Ai, sắp về Việt Nam bán dừa mà tìm hoài không thấy lớp nào dạy tiếng Việt ok ta. Bà con, ai đang gặp vấn đề về giao tiếp tiếng Việt đối với người nước ngoài đến nhập cư, gọi tôi ngay qua Zip Lào, tôi trị khỏi 100%. Đầu tiên, chúng ta có từ gì? Từ không có nghĩa là không phải, không có hay không có gì. Là rỗng và đối lập với có, phải là. Ví dụ, em ổn không? Em không ạ. Đó, đơn giản đúng không? Ồ, cũng không khó lắm ha. Tuy nhiên, từ không có thể nói theo nhiều cách khác nhau. Ví dụ, co, khờ, ca, cờ gờ, khờ gờ, hông, hem, hăm, hon, hờ gờ, hum, hưng, khom, hom, hơm, o, khổng, hoi, thoai, hoai,